Welcome to SVFF, tiếng Việt giọng miền Nam cho người nước ngoài. Chào mọi người, mình tên là Thảo Nguyên. Today we will learn about how to say the words à and hả in Vietnamese daily conversation. First, let's watch the video. Em đó hả? Em thấy cái chìa khóa của anh ở đâu không? Chìa khóa hả? Hồi sáng em thấy anh để nó ở trên bàn mà. Sáng nay hả? Trên bàn hả? Rồi, trên bàn. Anh kiếm rồi mà không có. Anh kiếm hết rồi hả? Em. À, đó đây nè. Anh để trong túi quần mà anh quên. Vậy mà anh nói anh kiếm hết rồi đó hả? À and hả are commonly used in Vietnamese. They have different uses and can be loosely compared to some English expressions. First, is used to express realization or recognition, similar to oh or in English. For example, if someone tells you a fact that you didn't know and you want to express surprise or acknowledgement, you may say, em không biết cái đó, which translates to, oh, I didn't know that. More example, anh biết rồi. Anh biết rồi. The second one, ảnh là bạn trai chị. Ảnh là bạn trai chị. And the last one, cuốn sách đây rồi. Cuốn sách đây rồi. And the second one is hả. Hả is typically used to express confusion or surprise and is similar to what in English. For instance, if you didn't understand to hear clearly what someone said, you just may ask, hả? Anh nói lại được không? Which means, what? Can you say that again? More examples. 1. Anh là phi công hả? Anh là phi công hả? 2. Hả? Anh nói gì? Hả? Anh nói gì? The last one. Mày bị khùng hả? Mày bị khùng hả? For these words, especially hả, are often used in informal or familiar contexts. Remember that tones are important in Vietnamese, and this word can express different nuances depending on the tones used. It's practice time, filling the blank with the word or hả. Số 1. Anh biết rồi. Số 2. Anh làm nghề gì? Số 3. Em là giáo viên. Số 4. Nó bên kia kìa. Okay, hope you enjoyed the video. This is the end for the video. See you next time. Cảm ơn, chào bạn.
Thousands of Vietnamese learners have successfully achieved the goal learning Vietnamese with SVFF. You can do it too. Join us for a free 30 minutes trial here. Did you know that within just 3 months of learning Vietnamese one-on-one with us, we can help you communicate in simple Vietnamese? Ready to get started? Register for a free 30-minute trial here and take the first step towards mastering Vietnamese.